hóa ra suy mình anh đang thừa. Đừng buông lời hứa rồi lại vờ rằng dường như ta đã quên. Đừng tìm đến anh sẽ từng từ sau lại đi. Nắng xuyên qua hàng mi rối bời, giúp tim anh vài giây cuối thôi. Để anh được ngã lưng lên một chiếc sofa, để nghe một phút tim yên bình đến kỳ lạ. Để anh được sống vô tư như một bông hoa, từ bầu trời chiếu xa cho anh thôi miệt mài nghĩ suy. Người ơi hãy nói anh nghe một lý do đi, vì sao lại để anh vương sầu trước quá đi, vì sao lại biến cô đơn thành thơ vũ, nỗi buồn sầu vũ tâm hồn hết. Cho anh đang trong căn phòng rồi lại rơi xuống trên sofa. Rồi lại rơi xuống trên sofa. Cô đơn trên sofa, con tim như tan ra. Dẫn lối em trôi theo một khúc ca buồn. Giữa căn phòng anh đèn chợt tắt, che đi giọt buồn sắp rơi. Cô đơn trên sofa, sao em yêu anh ta? Chẳng phải em yêu anh hơn cả em à? Để cho thanh xuân này chợt tắt, trên mi giọt nước mắt rơi. Thì ra là thế, tình nào là tình chẳng mơ phải tháng năm. Một ngày vẫn trôi, đôi môi em phải mòn nắng.